Nam mô Đức Bổn Sư Bụt Thích Ca Mâu Ni. Kính bạch giác linh sư ông. Kính thưa hiện tiền chư tôn đức tăng ni. Kính thưa các Phật tử. Hôm nay là ngày 5 tháng 10 2023. Chúng ta có một cái khóa tu, và may mắn là khóa tu này là khóa tu rất đông quý thầy cô mà mình nhìn thấy. Vì như đây là một món quà tặng rất là hy hữu của các thầy cô làng Mai tặng cho các vị. Cách đây nhiều năm, vào năm 2004, chư Tăng có cơ hội tập trung về rất là đông như thế này. Tuy nhiên lúc bấy giờ chư Tăng đa phần đó là một số các thầy cô từ những truyền thống khác có mặt nơi đây. Thế nhưng khóa tu này, cái may mắn là chúng ta chỉ có mặt một số các thầy cô được sinh ra từ dòng chảy Pháp của sư ông, cho nên nó rất là thuần nhất. Và lâu lắm rồi mình mới có dịp nghe quý thầy cô niệm Bồ Tát Quan Âm như hôm nay. Mình nhớ rằng từ năm mình biết, đó là 2001 cho tới hôm nay, dù sư ông có vắng mặt. Thế nhưng mỗi lần có một khóa tu thì mở đầu các thầy cô đều có một bài tụng niệm Quan Âm Bồ Tát để cống hiến năng lượng lành cho đại chúng. Cái điều này nếu không riêng gì trong dòng chảy của sư ông làng Mai, các thầy cô hiến tặng cho các vị, nó cũng là một cái sinh hoạt có bề dày 26 thế kỷ qua, được bắt đầu từ Đức Phật. Các vị biết rằng là trước khi Thế Tôn đi khất thực vào mỗi sáng, Ngài dành cái thì giờ giữa khuya sau khi Ngài giảng Pháp cho chư thiên, dành cái thì giờ rất dài, đó là Ngài an trú trong tâm từ, và dùng cái năng lượng lành của từ tâm Ngài rải xuống hành tinh này để cho thấm nhuần đại địa. Chúng ta nghe cái từ này rất là mơ hồ, tưởng chừng như là điều này nó chỉ xảy ra với một bậc đại giác ngộ. Nhưng mà không, điều này kéo dài trong đời sống tăng già từ quá khứ tới hôm nay. Trong vô hình, năng lực tâm của chúng ta rất là mạnh. Nó làm thành cái sự bình an cho hành tinh này, làm thành sự bình an cho cả không gian, môi trường, đời sống của chúng ta. Thế Tôn nguyện kỹ rằng là nơi nào có một vị tỳ kheo giữ giới, nơi nào chánh pháp của Như Lai còn trùng tụng, còn tuyên đọc, nơi đó chư thiên luôn yểm trợ. Thế cho nên, dù rằng là Phật giáo mất truyền của chúng ta không giải thích điều này, nhưng mà các vị hình dung rằng là không có giờ lam tự viện nào, không có những buổi tụng kinh khuya và buổi tụng kinh chiều. Tất nhiên là trong Phật giáo Nam truyền điều này được duy trì gần như là giống như thời Thế Tôn tại Tiền. Đó là sau những khóa tu, các thầy, các cô, các thiền sinh tu tập, họ đều dùng một ngày cuối đó là rải tâm từ. Cái từ họ dùng đó là niệm tâm từ. Và bài kinh này trong cái văn học Nikaya hướng dẫn rất là rõ ràng. Hãy làm cho tâm từ đến với thân tâm ta trước, sau đó đến với người thân gần gũi với ta, sau đó đến với người xa ta, và sau đó đến với kẻ thù của ta, và cuối cùng là đến hành tinh này, đại địa này, từng loài động vật nhúc nhích trên mặt đại địa, cho tới loài thực vật có mặt trên hành tinh này.
Và chưa hề có khóa tu nào của truyền thống thiền của Inca mà không làm điều này. Rồi các vị nhìn lại trong tất cả khóa tu sư ông tổ chức từ những năm 2001 cho tới hôm nay. Trước đó mình không có biết nhiều lắm. Thế nhưng từ 2001 tới hôm nay, từ ngày sư ông gầy dựng nên cái dòng chảy tăng đoàn Làng Mai tới hôm nay, thì các thầy cô đều tuân theo cái sinh hoạt này. Và cái điều sâu xa người ta không nhìn thấy, nhưng mà cái điều gần gũi nhất là mình nhớ có những khóa tu tới gần 1.000 người. Thiền sinh Mỹ dung dăng dung dẻ nó đi cả đêm. Thế nhưng mà trên cái vùng đất nó đầy rắn rung chuông thế này, mình chưa nghe một thiền sinh nào bị rắn nó chạm vào. Không có. Chưa. Cái năng lượng lành phủ xuống núi đồi này, nó làm thành sự bình an của tất cả người có mặt nơi đây. Cái điều này nó cũng đúng với cái sinh hoạt một khóa tu. Chúng ta ngồi nơi đạo tràng này, chúng ta mở lòng ra để cho những cái lời niệm Quan Âm của quý thầy, quý cô đến với tâm thức ta, làm lắng dịu thân tâm ta. Và từng tế bào nó thân tâm chúng ta nó thừa hưởng điều này. Thế nhưng mà cái điều quan trọng là chúng ta có làm lắng dịu được thân tâm ta hay không mà thôi. Nếu chúng ta để cho lòng mình trống vắng, để cho lòng mình nó nhẹ, nó lỏng ra, thì các vị chỉ cần một thời tụng kinh đầu khóa của các thầy cô đã cảm nghe năng lượng chuyển hóa là một. Tâm thức lành của các vị tỳ kheo ni nơi đây gửi theo cái lời tụng kinh đó, làm cho sự an lạc nó đến với chúng ta một cách tự nhiên. Cái điều này nói nghe thì chừng như rất dễ, nhưng mà không đơn giản. Chúng ta cứ nghĩ rằng là đến một khóa tu, quý thầy cô, giáo thọ phải nói cái gì hay ho hơn những điều mình hiểu biết. Truyền đạt cái pháp môn, nào là Niết Bàn, nào là đoạn tử sinh, dứt phiền não. Thưa các vị, tâm thức ta nó bời những nỗi niềm chống đối ở nhân gian đã đánh chừng đến khóa tu, thì tâm thức ta nó cũng đầy những rối rắm như tơ. Thế cho nên đành rằng năng lượng lành của các thầy cô có hiến tặng cho các vị bao nhiêu, hay sâu xa hơn là Đức Phật có ban năng lượng lành đến hành tinh này mênh mông như ánh sáng bao nhiêu. Thế nhưng mà ta có đón nhận được hay không, đó là tùy thuộc vào tâm thức của từng người. Đôi khi những lời niệm Quan Âm nó làm chấn động cả 3.000 thế giới. Thế nhưng với ta, người ta cảm thấy sao mà rườm rà quá, làm chi, mất thì giờ. Có khi tâm thức ta nó đầy sự chống đối nghe. Thế cho nên điều đầu tiên xin gửi đến đại chúng đó là các vị có thực lòng để tâm thức mình nó trống vắng, lắng dịu, gần nhất như quý thầy cô hướng dẫn, nó làm cho nó có sự thảnh thơi, an lạc có mặt. Thì cái điều đầu tiên nó đến đó là không cần thầy Phước Tịnh nói năng chi. Các vị ngồi bình yên thôi, thưởng thức cái sự thanh bình của một không gian tĩnh lặng và sự có mặt của cả trên 100 quý thầy cô đủ làm niềm vui, và các vị đủ tri ân. Một bậc đạo sư gầy dựng nên một cái dòng chảy là một tác phẩm tuyệt vời nhất, là chư tăng ni có mặt nơi đây để hiến tặng cho các vị một món quà, đó là sự bình an, tịnh lạc và khả năng thực tập. Nó cũng không cần nhiều nhẫn chi. Chỉ cần các vị nhìn quý thầy cô đứng đi ngồi nằm, chỉ cần thấy họ mỉm cười chào các vị, tôi nghĩ rằng ngăn đây đủ vốn rồi. Có thể bỏ tiền ra rất nhiều đi từ Tiểu Bang xa về đây, nhưng mà gần đó đủ rồi, không cần nghe pháp. Cái điều rất tự nhiên là dường như đối với thiền sinh Mỹ, họ đến đây họ học, họ chưa chắc gì tin mấy thầy nói đâu. Nguyên tắc của dân Tây Phương nó khó hơn chúng ta nhiều. Đó là không tin ai nói bằng lời,
và tin cái cách cư xử. Do vậy cho nên anh ở đây có khi vài ba tháng anh không cần nghe Pháp. Thế nhưng mà tự nhiên cái năng lực chuyển hóa do đời sống của các thầy cô mang lại giúp cho anh rất nhiều. Đến thì mặt mày anh đầy u buồn. Thế nhưng tới chừng về, anh tri ân sự có mặt của tăng chúng giúp cho anh. Thế nhưng mà mình theo dõi dường như các thầy đâu giúp gì đâu. Bắt vô bếp, xắt gọn, nấu ăn, chùi lá rơm, dọn rác. Đây là những việc mà chừng như với người Việt chúng ta tham dự khóa tu thì chúng ta không mơ ước làm chuyện này đâu nghe. Mơ ước là lên thiền đường, tọa thiền, mơ ước là nghe những buổi giảng Pháp, mơ ước là có những sinh hoạt rất là tôn giáo. Thế nhưng với người Tây Phương dường như mọi sinh hoạt của sự tu tập đều giống nhau, giá trị ngang nhau. Ngồi ăn cơm giá trị y như nó ngồi trong cái room thôi, tức là nó duy trì được cái sự thực tập rất là đều đặn. Còn chúng ta thì chúng ta mắc một cái bệnh tâm thức nó luôn hướng ngoại, luôn chạy tới và luôn đặt những cái khuôn mẫu nhất định và cứ đòi hỏi thôi. Do vậy cho nên đành rằng năng lượng lành của mười phương chư Như Lai, của chư Tăng có ban xuống hành tinh này với ánh sáng trải đều trên mặt đình địa. Thế nhưng mà tội nghiệp thay là vùng tâm của ta nó là một thung lũng, không có đón được chút ánh sáng nào. Cho nên điều đầu tiên gợi ý trong khóa tu là xin các vị quý trọng tất cả sinh hoạt của các thầy cô đặt ra. Và mình có một lần nghe sư ông dạy rằng không cần con đường thiền hành dài, 3 bước là thiền hành. Từ nhà bếp lên nhà ăn là thiền hành, từ tầng dưới bước lên những nấc thang là thiền hành. Và nơi đây chúng ta có mặt nơi đây là để ôn các vị nghe lâu lâu chư thiên phá rối ta chê lại. Mình nghe thưa đại chúng là mình lặp lại cái lời sư ông dạy thôi. Có lần đó ông cụ dạy rằng đừng đòi hỏi có một con đường dài để thiền hành. Nếu muốn thiền hành thì các vị có rất nhiều con đường. Thưa đại chúng là có lần mình nghe sư ông dạy thế này. Sư ông bảo rằng là không nhất thiết phải có con đường rất dài mới thiền hành được. 3 bước là thiền hành.
Từ nhà bếp lên nhà ăn là ta thiền hành. Từ tầng dưới lên tầng trên là thiền hành. Từ cái chỗ đậu xe đi vô tới sở làm là thiền hành. Và nếu chúng ta đến với khóa tu, không cần nhiều, các vị thử làm một việc là mỗi bước đi của các vị trên mặt đất Lộc Quyển, các vị đều thiền hành. Cái điều này nó vô cùng đơn giản và rất dễ cho mọi người chúng ta nghe. Chúng ta thực tập được điều này, chắc chắn điều rằng là nó làm thành một cái nền tảng vững chắc, nó làm thành cái niềm cảm hứng vô cùng lớn để rồi trong đời sống này mình vác xác đi bất cứ nơi đâu, nơi đó cũng là đạo tràng. Một khóa tu nó không dài, 3-4 ngày rồi ai về nhà nấy. Ta đâu có tiền đâu mà đóng tiền ở lại chùa hoài. Thứ nữa, bao nhiêu việc thế trần nó còn đợi chờ, ta đâu thể vứt ngang cái gia đình của ta. Thế cho nên những khóa tu các vị đến và có mặt hàm nghĩa rằng là mình hâm nóng lại. Thứ hai, nhờ quý thầy giúp để mình có được cái niềm cảm hứng vô cùng lớn để mình sống giữa nhân gian, hưởng thụ điều kiện của thế trần như bao nhiêu con người, nhưng mà tâm thức mình lại là tâm thức của bậc thánh. Thế cho nên phải tập bằng cách là ôn lại, hâm nóng lại. Thế cho nên điều nhắc đầu tiên đó là các vị nên thương lấy chính mình, không có nhiều thì giờ đâu. Hãy thiền hành từng bước chân một khi các vị có mặt nơi đây. Nó hàm nghĩa rằng là mình không có cái sự chuyên cần, không có cái năng lực thực tập như thế này thì chắc chắn rằng một đời người ta bỏ trôi thôi. Cho nên đây là điều thứ nhất xin gửi đến để cho đại chúng lưu ý rằng là cái khóa tu quan trọng không phải là một thời giảng pháp của các thầy cô. Dù các thầy cô nói pháp hay, có thể thiên đế mưa hoa cúng dường, nhưng không lợi ích chi cả. Mà cái chuyện quan trọng là các vị ứng dụng những điều đã được học, thực tập ngayในthân tâm của các vị bây giờ và trong tương lai lúc về nhà. Thế nhưng mà cái điều khó khăn của chúng ta đó là chúng ta mang cái bệnh rất là dễ quên. Học dăm ba điều trong khóa tu thì dường như hay lắm, và thực tập nghe chừng như là cũng có thể thành thánh tới nơi. Thế nhưng leo lên xe về nhà, thưa các vị, mọi điều trả lại cho quý thầy cô Lộc Quyển cả. Và cái nỗi buồn nhất của đời sống chúng ta là không phải chỉ một việc tu nghe. Trong đời sống bình thường ta đã làm điều này lâu quá rồi, cho nên chúng ta cũng quên hẳn luôn. Bên cạnh mình có những người thương yêu mà mình đã từng đầu tư rất nhiều công sức để có được. Thế nhưng 37-21 ngày quên mất sự có mặt của người kia. Có khi còn coi đó là một kẻ thù. Và cái điều tội nghiệp là khi các vị có cái nhìn như thế nào về người bên cạnh, thì không phải người bên cạnh đó là cái nỗi niềm sầu muộn cho chúng ta, mà cái nỗi niềm phiền muộn nhất là chính chúng ta. Mình nhìn bất cứ ai mà cái nhìn như thế nào thì tâm thức mình nó tràn đầy niềm vui hoặc bất hạnh như thế ấy. Các vị nhìn người bằng cái nhìn đầy kính trọng, đầy thương yêu thì tâm thức các vị mềm mại, dễ thương. Các vị nhìn người bằng cái nhìn đầy căm ghét thì lòng các vị đầy đắng cay. Các vị nhìn người bằng cái niềm hỷ lạc vô biên. Sự có mặt của con người giúp cho đời sống ta nó giàu có, nó nhiều phước lành, thì các vị cảm nhận được rằng người kia chưa chắc đã hưởng được cái điều tôn kính yêu thương ta gửi đến. Thế nhưng mà bản thân của ta đã có mặt điều đó ngay nơi trái tim. Thế cho nên cái bệnh hay quên là bệnh chung của đời người. Từ nỗi niềm hay quên, trong quá khứ ta đã rất là cực nhọc để có được những món đồ cần thiết trong đời sống bình thường, cho đến quên luôn cả một pháp hành trì. Đó là đôi khi mình mất rất là nhiều công sức sắp xếp thì giờ đến một khóa tu, học được những điều vô cùng lý thú mà có khi trong ngàn vạn kiếp mình chưa từng học.
Thế nhưng mà rồi học thì cứ học, quên thì nó cứ quên. Cho nên cái tội nghiệp chúng ta là pháp thực tập của Phật tuyệt vời, nhưng mà ta vô cùng là hững hờ để cho nó quên theo tháng ngày. Và nói theo cái dòng nhạc của thiên hạ hát đó là sống có bao lâu mà lại hững hờ. Nghe dễ nhớ nhưng mà cũng dễ quên. Dễ quên. Hững hờ với chính mình, hững hờ với người mình thương, hững hờ với điều kiện sức khỏe mình đang có. Hững hờ hơn nữa là hững hờ đối với cái của quý là thân tâm này. Ta thử hình dung rằng có những người ngang tuổi với ta, nhưng mà họ không ngồi dậy được. Có những người trẻ hơn ta, đã thành ra đống tro tàn. Có những người không có điều kiện để ngồi bình yên nơi đây. Họ quá khó khăn. Thế nhưng mà thưa các vị, tất cả những điều kiện nó làm thành hạnh phúc đời sống, dường như ta thấy nó rất hững hờ. Và ta quên bẵng đi một điều đó rằng một ngày nào đó các vị mơ ước có được một phút giây như thế này, kiếm không ra. Một ngày nào đó mơ ước có được hình hài khỏe mạnh thế này, kiếm không có. Một ngày nào đó mơ ước có một cái người vợ ngồi bên cạnh để càm ràm, kiếm không được luôn. Chết mất rồi. Hoặc chán ghét cái ông chồng đến độ trong ông chết rồi. Thế nhưng ông chết rồi cảm thấy hụt hẫng nghe. Cho nên xin nhớ, tất cả pháp hành trì của Phật không có gì nhiều nhận cả, đặt lên cái chữ nhớ mà thôi nghe. Tuy nhiên cái điều này nó làm thành những vấn đề. Cái tội nghiệp chúng ta là ta nhớ phiền não mà là ta không nhớ tu. Những cái điều buồn phiền thì nhớ, giận dữ căm thù thì không quên. Lòng ta nếu phải kiểm điểm lại để nhìn coi là cái khối phiền não trong ta, những cất chứa trong đáy lòng ký ức của ta, bao nhiêu thứ được gọi là hạnh phúc, niềm vui, dường như không có. Thế nhưng nhìn lại cái nỗi phiền muộn bất an, sự căm tức giận dữ, sự thù hận đắng cay, dường như nó quá giàu. Và nếu phải chép ra như cái chiếc máy mà mình dùng những ổ cứng mà chép, thì tôi nghĩ rằng cái ổ cứng phiền não các vị không có một cái hạt rai nào chép đủ. Quá nhiều. Thế nhưng mà tìm niềm vui không có. Điều này nó cho chúng ta cái nhìn rằng đời sống giữa nhân gian này nó có một quy luật rất tự nhiên nha. Cái gì là loại thiện pháp thì rất cần tu tập, rất cần chúng ta vun bồi. Cái gì là ác pháp, nó tàn phá, hủy hoại ta, thì cái đó không cần vun bồi, không cần tu tập mà tự nó đã có, nó làm đầy thân tâm ta. Do vậy cho nên cái công trình tu tập đặt trên cái chữ rất cần, đó là ta hãy nhớ sự thực tập là như vậy. Hãy nhớ rằng nếu thực sự là người tiếp nhận chánh pháp, và nếu thực sự là người học với sư ông, thì nên nhớ điều rằng từng bước chân là từng bước thiền hành. Không có bước chân nào là bước chân trống trải, tâm thức không an trú để tu cả. Tôi nhớ rằng là một trong những pháp môn sư ông dạy, và các vị thiền sinh khi thực tập xuất gia đó, các thầy cô lớn là những vị giáo thọ đặc biệt rất quan tâm về bước chân của các em xuất gia. Họ không cần nhiều, nhìn vào bước chân vội vàng hấp tấp thì họ biết được tâm thức của em đó chưa thực sự có chánh niệm. Tại vì khi bước chân hấp tấp vội vàng thì đưa đến tình trạng lãng quên của nói năng, của hành xử. Bước chân hấp tấp vội vàng nó làm thành cái sự cập rập bất an của tâm thức. Thế cho nên các thầy cô lớn ở đây đặc biệt rất chú trọng về thiền hành là như vậy. Cho nên cái pháp đầu tiên mình nhắc lại để cho đại chúng lưu ý rằng là các thầy cô nơi đây dõi theo các vị trong khóa tu. Không phải cái chuyện cấm chỉ các vị nói năng, đơn thuần là nhìn các vị đi thôi, để biết rằng các vị có là những người trân quý những ngày các vị có mặt ở đây tu hay không mà thôi. Cho nên xin để ý nghe, có nhiều con mắt nhìn ta lắm.
100 mấy chục con người nơi đây đang dõi theo các vị. Và không phải các thầy căm ghét gì mà nhắc nhở các vị đâu, là muốn thực sự lợi ích nó đến với những người thiền sinh nơi đây. Sư ông có dạy rằng là trong một khóa tu đem những cái gì đẹp nhất cống hiến cho đại chúng, cái gì tuyệt vời nhất cúng dường cho đại chúng, cái gì lành thiện nhất cúng dường cho đại chúng. Cho nên xin các vị lưu ý rằng là bước chân rất là quan trọng. Đây là điều thứ nhất mình nhắc nhở các vị để các vị tu tập. Mình chỉ ôn lại điều quý thầy nhắc nhở thôi nghe. Điều thứ hai mình nghĩ rằng là nó liên hệ vô cùng với một pháp thực tập. Đó là chi? Pháp thực tập này có mặt trong thiền niệm xứ và cũng có mặt trong nền tảng kinh văn Nikaya của Phật dạy. Đó là pháp niệm thân. Niệm hơi thở là một của niệm thân. Tuy nhiên mình có rất nhiều kinh nghiệm về niệm hơi thở. Một số các vị thiền sinh còn chưa quen với niệm hơi thở, tại vì nó rất là tinh tế. Mình không khéo niệm hơi thở vào ra thì có thể làm cho hơi thở mình nó mất tự nhiên, nó trở thành nặng nề. Nói cách khác, đó là mình làm việc trên hơi thở, trong khi đó hơi thở nó rất tự nhiên, vào ra thông thả khi không có sự áp đặt của mình. Thế mà chúng ta có một thói quen rằng chúng ta cứ nghĩ rằng niệm hơi thở dăm 3 ngày, tu dăm 3 hôm là chúng ta thành thánh mất. Cho nên mình muốn cho hơi thở mình nó dịu, nó nhẹ, nó yên lắng. Và nó đi vào công vô thiền tập như các vị thánh đã từng tu. Hay là nó bình ổn làm cho tâm mình giống như các thầy nói. Điều này vô hình trung nó làm thành cái sự tác động vào hơi thở. Hay nói cách khác là các vị đang làm việc trên hơi thở, chứ các vị không phải là tu niệm hơi thở. Thế cho nên để làm được điều này, làm gạch nối bắt cầu từ niệm hơi thở đến bắt cầu để thân hành các vị nó bình ổn tĩnh tại. Khi các vị thiền hành đó, thì chúng ta nên làm một việc, đó là niệm thân hành. Thế rồi mình hỏi nhau niệm thân hành là chi? Có một bài kinh trong Trung A Hàm rất là hay nói về niệm thân hành nghe. Để mình kể bài kinh đó rồi quy chiếu lại cái pháp tu của chúng ta. Các vị thấy nó liên hệ đến niệm hơi thở, đến thiền hành, đến nhận diện những cảm thọ nơi tâm, và đến nhận diện luôn những dòng suy nghĩ của các vị. Và cái dòng chảy này từ ngàn xưa giúp cho các bậc đại trí tuệ như Ngài Xá Lợi Phất nương pháp hành trì này để chứng nghiệm được vô lậu trí, thành tựu được thánh quả A-la-hán. Chúng ta thì chắc chưa cần chứng A-la-hán làm chi đâu. Thôi chuyện đó để dành. Thế nhưng chuyện gần nhất là từ pháp niệm thân hành các vị liên kết được cái hai pháp khác, đó là niệm hơi thở và các vị đi thiền hành, đủ để đoạn trừ phiền não khổ ưu, đủ để sống an lạc một thời, đủ để tâm thức các vị nó tràn ngập niềm hỷ lạc, đủ để làm cho năng lượng lành của công phu tu ta nó tỏa chiếu ra chung quanh, nó phủ trùm lên đời sống gia đình chúng ta, không gian yên bình của chúng ta. Mình lặp lại, một pháp niệm thân hành từ Đức Thế Tôn dạy, nó liên kết được niệm hơi thở, liên kết được bước chân thiền hành. Nó làm cho tâm thức các vị không còn trống trải, cô đơn, làm cho tâm thức các vị không còn nổi ba đào, làm cho buồn vui hờn giận bất an của các vị tự nhiên trôi xa, và nó làm cho vọng thức đạo điên của ta tự nhiên biến mất, và nó giúp cho các vị an trú trong cái tự tâm, an bình tịnh lạc, nếm hương vị chánh pháp hành trì, thành tựu được cái sự nghiệp giác ngộ ngay một đời. Đó là những vị quyết lòng tu. Thế nhưng chúng ta thì chưa có yêu cầu đạt đến thánh vị. Yêu cầu gần nhất là sống giữa cuộc sống đời thường, tiếp xúc với ngàn vạn thứ. Bao nhiêu bất trắc nó đổ vào, nhưng mà ta hiên ngang, sừng sững, đầy ngạo nghễ, sống giữa nhân gian, không bị cái lượng sống của buồn, vui, hờn giận nó nhận chìm. Ngang đây đủ rồi nghe. Từ điều này chúng ta quay ngược lại, nói về pháp niệm thân hành. Các vị có biết rằng Ngài Xá Lợi Phất là một đại đệ tử trí tuệ của Như Lai.
cuối mùa Ân Cư lên bạch Phật: bạch Thế Tôn, sau mùa Ân Cư rồi có muốn được đi vô trong nhân gian để hành đạo? Hành đạo của các bậc Thánh La Hán ngày xưa không có nghĩa rằng là vô đó rồi tổ chức đình đám lễ hội, kiếm mớ tiền xây cái chùa. Có. Hành đạo nhân gian đâu có thì giờ đâu mà thuyết pháp. Hành đạo nhân gian là ôm bát đi khất thực trong thôn trang xóm giềng, gặp bất cứ người thí chủ nào cho vắt xôi củ khoai thì đứng chủ nguyện, mong rằng người kia được an lạc, người kia được khỏe mạnh, người kia sống dai, người kia tiếp xúc được chánh pháp. Chấm hết. Chú nguyện bằng cái tâm của Ngài chứ Ngài đâu có nói. Thế nhưng mà thưa các vị, hình ảnh chư Tăng đi vào thôn trang khất thực là một món quà, là một sự hiến tặng năng lượng lành, kích phát niềm tin, kích phát bồ đề tâm của những người cư gia mà các ngài gặp nghe. Cho nên bạch Thế Tôn, sau mùa Ân Cư con xin phép được đi hành đạo. Thế Tôn nói: ta rất hoan hỷ, ông là một trưởng lão, ông tự biết việc phải làm. Thế là Ngài về thu xếp hành trang. Thưa đại chúng, là hành trang của vị Tỳ Kheo Tăng có cái chi? Hành trang của quý thầy giờ thì nhiều hơn nha. Cái ba lô là nhiều hơn rồi đó. Hành trang ngày xưa một bình bát y mặc trong người. Trong bình bát đó, cái món mà các thầy yêu thích là một cái ống sậy và chứa muối trong đó thôi, một cái dao cạo tóc, một cái đải lọc nước, chấm hết. Tại sao chứa muối? Muối là củ quý của Ấn Độ. Cái nền độc lập Ấn Độ xảy ra năm 47 đó là từ cái việc Thánh Gandhi lấy muối thôi chứ có gì lạ đâu. Và chư tỳ kheo ngày xưa cắt muối trong người là do vì thức ăn người ta cho nó rất là lạc, không ăn được, cho nên có chút muối để làm mặn mặn nuôi hình hài thôi. Và thu xếp hành trang xong đâu đấy rồi chuẩn bị ngày mai vác y bát lên đường thôi. Thế thì có một vị tỳ kheo tăng tối hôm đó tới bạch Thế Tôn: bạch Phật, cái ông Xá Lợi Phất này ông xúc phạm con, ma lị con, làm tổn hại con. Hôm nay ông đi trốn đó, chứ không phải đi hành đạo gì đâu. Thế Tôn nói: ồ vậy à, thôi được. Này A Nan, ông hãy rung chuông báo hết cho tăng chúng trong cái khu tinh xá Kỳ Viên biết rằng là ngày mai có một buổi họp tăng già, trong đó có Ngài Xá Lợi Phất và vị tỳ kheo kia, để xử lý cái chuyện là Ngài Xá Lợi Phất xúc phạm người ta rồi trốn đi. Thế là Ngài A Nan, Ngài thông báo đại chúng hay. Hôm sau Thế Tôn kêu Ngài Xá Lợi Phất nói: này thầy Xá Lợi Phất, có một vị tỳ kheo tới thưa tôi rằng ông xúc phạm người ta, làm tổn thương người ta, nay ông trốn đi đó. Đây có vị tỳ kheo đây, có phải vậy không? Vị tỳ kheo kinh nói: bạch Thế Tôn, có như vậy, hôm qua con có lên thưa, cũng đủ gan để làm chuyện đó nghe. Và thưa đại chúng, là Thế Tôn hỏi Ngài Xá Lợi Phất: nói thầy có xúc phạm vị tỳ kheo này như vậy không? Thưa đại chúng, là bài kinh đó được gọi là bài kinh Sư Tử Hống, nằm ở trong Trung Bộ. Ngài Xá Lợi Phất này nói: bạch Thế Tôn, con nhớ là từ ngày con xuất gia theo chánh pháp của Thế Tôn dạy tu tập, nếu con không niệm thân hành thì con có thể xúc phạm vị đồng phạm hạnh, có thể nói xấu vị đồng phạm hạnh, có thể làm xúc não vị đồng phạm hạnh, có thể làm cho người bên cạnh con buồn. Thế nhưng mà con nhớ rằng
Khi đi đến với công trình tu tập, con luôn an trú trong thân hành niệm, cho nên không có chuyện con xúc phạm bất cứ vị đồng phạm hạnh nào. Con như con trâu bị cưa sừng, nó có thể đi khắp nơi, nhưng mà khi gặp bất cứ cái loài động vật nào trêu chọc nó đều cúi đầu đi. Từ ngày con niệm thân hành, con như mặt đất, người ta đổ những cái loại nước vô cùng ô uế trên mặt đất hoan hỷ đón nhận. Đổ những loại độc hại, mặt đất hoan hỷ đón nhận. Đổ những loại nước thơm tho, mặt đất cũng không hề làm gì khác ngoài cái chuyện đón nhận. Này quỷ nhục, này phỉ báng, này mạ lị, này xúc phạm, này nói xấu con hoan hỷ mở lòng ra đón nhận như mặt đất đón nhận. Do vậy cho nên khi có niệm thân hành rồi, tất cả xúc não bạn đồng tu với con không hề phản ứng. Và tới chính cái ví dụ như vậy, con từ ngày niệm thân hành rồi, con như ngọn gió thổi sạch hết những buồn vui hờn giận, những lo lắng bất an. Cho nên không ai có thể làm cho con phản ứng lại bằng những ngôn ngữ, những hành động hoặc có ý tưởng gì nghĩ xấu về người kia. Và các vị hình dung rằng chỉ một pháp niệm thân hành thôi, đầu tiên nó làm cho vị thánh A-la-hán kia trở thành một vị thầy mềm mại, dễ thương, trở thành một vị chứng thánh quả, đạt vô lậu trí. Một pháp niệm thân hành thôi, dù rằng là bị các thầy tỳ kheo trẻ mới tu đầy tâm ganh tị, mách với Thế Tôn để mạ lị uy tín của Ngài, nhưng mà Ngài lòng tràn đầy bi mẫn. Một pháp niệm thân hành thôi làm cho một vị thánh đệ tử A-la-hán như Ngài sẽ là phát trở thành một bậc trí tuệ bậc nhất. Thế thì các vị hình dung rằng là từ cái nền tảng kinh văn đó, chúng ta quay ngược về để chúng ta ứng dụng trong đời sống tu tập của chúng ta, dù đó là những người cư sĩ mới học đạo hay là những người tu rất lâu đời nghe. Điều đầu tiên nên hình dung rằng niệm thân hành nó không có hàm nghĩa gì mà ghê gớm cả. Nó đơn thuần chỉ là nhận biết thân của ta đang đứng, đang đi, đang ngồi, đang nằm. Cái điều này dễ hiểu nghe. Tâm các vị không chạy đi chơi, không nghĩ suy lung tung, không có đang ngồi đây mà nghĩ dưới nhà hoặc đi xuống phố để mua thức ăn, thì các vị tâm đang ở đây. Tôi ngồi bất cứ nơi đâu thì tâm của tôi nó có mặt bao quanh tôi, như vùng không gian ánh sáng có mặt nơi tôi. Tâm tôi nó đang chú ý tới tự thân tôi, gọi là niệm thân hành. Chứ không phải là làm thầm tôi niệm thân hành, gọi là niệm thân hành. Không. Niệm thân hành hàm nghĩa rằng là cái tâm quan sát của ta nó đang dội ánh sáng nhận biết về quan sát toàn thân, gọi là niệm thân hành. Thế rồi mình hỏi nhau điều này có dễ hay khó đây? Vô cùng đơn giản, rất dễ. Mở mắt cũng làm được điều này, nhắm mắt cũng làm được điều này. Ngồi trong bóng tối không có ánh đèn để thấy chi cả thì các vị có niệm thân hành được không? Niệm được. Điều đầu tiên xảy ra đó là điều này. Khi cái vùng năng lực tâm của ta phủ trùm thân của ta thế này thì tự nhiên, nói theo cái ngôn ngữ của những nhà đông y học, họ bảo rằng là thân các vị có vệ khí, tức là cái năng lượng của sinh học tự thân đó, nó phủ trùm thân của các vị. Như hành tinh này có một cái bầu khí quyển bao quanh, không có một cái loại vẫn thạch bay lơ lửng trong hư không nào nó chạm được hành tinh này. Vừa chạm tới là bốc cháy đó. Ban đêm mình nhìn gọi là sao băng, kỳ thực không có sao băng gì mình thấy được đâu. Đó là những cái viên phẫn thạch bay trong hư không chạm vào khí quyển hành tinh bị đốt cháy, ngăn đi cái tia cực tím của ngoại tầng không gian rơi xuống hành tinh này, bảo vệ con người trên mặt đại địa này. Thế thì niệm thân hành công năng đầu tiên là bảo vệ thân của các vị, làm cho sức khỏe các vị hồi phục, làm cho sự bình an nó có mặt. Và nó như một cái vùng ánh sáng, một vùng quang phổ, nó làm cho đời sống chúng ta tự nhiên không có bị cái năng lượng u ám từ bên ngoài tác động vào ta nghe. Các vị biết rằng năng lượng nó rất vô hình. Nó có những loại năng lượng vô cùng u ám. Cái điều này
Ai thì không có thể tin, nhưng mà với cộng đồng người Việt thì chúng ta tin điều này nghe. Ví dụ, khi cơ thể các vị ốm yếu, sức khỏe các vị suy hao, các vị đến những cái nơi ma chay lễ lược, và nhất là những người ra đi đó, tâm họ tràn đầy cái sự phẫn nộ, giận dữ, đầy ác tính, thì cái người chết kia phóng tiết cái năng lượng họ, nó tác động vào người ta, cho nên nó dễ làm tật bệnh. Cái từ người Việt Nam ta gọi là mắc hơi đó, nhưng mà hơi chi mà mắc. Chẳng qua đó là loại năng lượng vô cùng u ám của người ra đi đó, nó chạm vào các vị và các vị không có khả năng đề kháng, cho nên các vị nằm vùi, có khi bệnh mất 1 tuần. Ông bà ta có một cái phương pháp vô cùng tuyệt vời là đi đám ma rồi về không dám bước vô nhà. Họ đi tắm cái đã. Hoặc là họ đi ngang đống lửa, đốt cháy những cái năng lượng u ám nó đang bám theo người. Điều này đúng hay sai? Ta tưởng chừng như mê tín, nhưng mà không. Đây là một loại giải trừ năng lượng u ám đang bu bám đời sống các vị. Trường hợp thứ hai là trường hợp ta đang nói. Khi có niệm thân hành, nó hàm nghĩa rằng là tâm thức các vị nó là một loại quang phổ, nó bao trùm thân của các vị, nó làm thành sự bảo vệ nơi thân các vị, cho nên không có một cái năng lực u ám xấu xa nào tác động vào tự thân các vị. Từ điều này chúng ta nhìn ra một điều thứ hai, đó liên hệ ngay. Khi không có năng lực niệm thân hành, tâm các vị nó không trú lại để quan sát toàn thân, tự nhiên tâm ta nó tràn đầy buồn, giận, bất an, ưu tư, hoặc là những ý nghĩ u ám. Thì cái điều tội nghiệp đó là chi? Cái sự tương ưng tâm thức nó luôn dắt dẫn một loại đồng khí tương cầu, tức là nó dắt dẫn một loại năng lực tương ưng với điều này để nó đến nghe. Cho nên tâm của ai mà tràn đầy buồn, giận, ghét, thương, giận dữ, thì nó lại chuốc cái phiền não, đó là những cái bất trắc đời sống, nó lại đến với ta rất là nhiều. Người có tu, tâm họ rất lành, đầy thiện ý, thì chắc chắn một điều rằng bằng hữu của họ, người thân của họ, người nào kết giao với họ đều là những người lành. Người nào ít tu, tâm họ nó tràn đầy toan tính, thế thì họ sẽ có thể thân được với người nhiều toan tính. Người nào tâm của họ nó đầy tiêu cực, luôn giận dữ căm thù, thì họ sẽ chọn những người cùng một tâm thức với họ, giận dữ căm thù đến với họ. Cái điều này nó biểu hiện trong đời sống bình thường, dễ nhận ra, đó là cái thế giới giàu nó chơi với người giàu. Hoàng đế nó không thân như tên ăn mày bao giờ. Nó là vậy nghe. Do vậy cho nên thưa các vị, niệm thân hành là một phương pháp tuyệt vời. Nó làm cho các vị được bảo vệ, được năng lượng lành của chính các vị bảo vệ. Nó làm thành sự tương tác để có thể chơi thân được với những bậc hiền thánh. Nó làm thành cái sự gia hộ của hộ pháp thiện thần chư thiên đến với chúng ta. Cái điều này đó là một lẽ thường rất là tự nhiên thôi. Các vị hình dung rằng là cả hành tinh này 6 tỷ con người, tại sao ta không lựa những người dễ thương hơn cái bà vợ của mình hoặc ông chồng của mình? Thiếu gì người. Thế rồi lay quay tìm thương cái người này để cảm giác rằng ôi trời, đây là của nợ. Thế rồi mình tưởng rằng cái người kia là một kẻ thù, mình lỡ vướng phải, rồi mình thử mà chia tay với người bạn đời, rồi kiếm người thứ hai cũng như vậy, có khi còn tệ hơn. Tại sao vậy? Cái nguồn cơn không phải ở nơi người kia nghe, mà nguồn cơn do chính các vị. Sức hút của các vị, năng lực tâm của các vị ra làm sao thì nó tương tác với người cùng một năng lực tâm như các vị. Thế cho nên niệm thân hành đầu tiên làm thành sự bảo hộ vô cùng tuyệt vời đối với người tu chúng ta, làm thành cái niềm tịnh lạc nơi tâm thức của các vị. Điều thứ hai, khi niệm thân hành được rồi thì các vị sẽ làm được việc tuyệt vời. Là sao? Thân hành, tức là hình hài này, nó là một vật hữu vi. Nó ngồi, nó đứng, nó đi. Nó là một khối hình thể vật lý. Ta quan sát đâu có khó khăn chi. Nhìn được nó lúc nó đứng, nó đi, nó ngồi, nó nằm. Ý thức được nó
nghiêng đầu, nheo mắt, nhướng mày, lúc nó co, nó duỗi. Thì cái điều rất tự nhiên xảy ra đó là các vị có khả năng nhìn được từng cái buồn, vui, hờn giận bên trong của các vị. Nó sinh, nó diệt, nó đến, nó đi. Cái điều này rất tự nhiên nghe. Muốn đi vào công trình thiền tập để chứng tứ thiền bát định, không thể đi con đường nào khác ngoài điều này. Khi niệm thân hành được thì những vị thiền sinh hoặc là những vị thiền sư mới có khả năng làm được việc rằng nhìn được những cảm thọ đang sinh đang diệt trong các vị. Rồi mình quay trở lại với cái hiện thực của khóa tu. Xin thưa rằng các Phật tử đến đây, các vị đều mơ ước một điều, đó là làm thế nào trong một khóa tu mình có được cái pháp để nắm nó về đối phó với những buồn, những vui, những lo lắng bất an ở đời thường. Thế thì mình hỏi nhau rằng là làm thế nào để đối phó được những buồn, những vui, những lo lắng bất an đây? Nếu trốn nhân gian 3-4 ngày lên đọc quyển, trốn được. Thế nhưng mình đâu trốn hoài được, phải về chứ. Đời sống này còn dài, các vị sống 30 năm nữa thì trước mắt các vị trên con đường các vị đi. Tôi tin chắc rằng là những bất trắc đời sống chưa bao giờ nhường bước bất cứ ai nghe. Những buồn, những vui nó vẫn đợi chờ sẵn. Những bất hạnh đời sống nó không có nhường bước bất cứ ai. Tại sao? Còn một sinh thân, ta còn rất là nhiều sự liên hệ chung quanh. Ví như ta giữ gìn ta rất kỹ, không có chết. Thế nhưng mà mẹ ta, bố ta, người thân ta, họ có như ta đâu. Tôi thách đó, các vị lái xe thật là tuyệt vời nhất trên đường phố. Các vị không đụng ai nhưng mà đâu có né được mấy thằng khùng nó đụng các vị. Chuyện này tự nhiên nghe. Cũng như vậy nghe. Không ai có thể tuyên bố rằng là ngay đời tu tôi đủ phước để không bất hạnh, không bất trắc. Ta chỉ có thể tuyên bố được một điều: nắm được pháp hành trì để đối phó được mọi bất trắc, bất hạnh đời sống thôi. Mà pháp hành trì tuyệt vời nhất chỉ có đơn thuần là từ niệm thân hành. Tại vì thân là một khối vật chất, các vị có thể quan sát nó rất dễ. Các vị làm được điều này, các vị sẽ làm được một điều tốt hơn, đó là các vị nhìn được những buồn, những vui, những lo âu phiền muộn nơi các vị đang cuồn cuộn xảy ra. Và đơn giản một điều, không cần làm chứ nhiều, chỉ cần nhìn được nó là ăn tiền rồi đó. Thế nào là ăn tiền? Tôi nhìn anh là đối tượng bên ngoài tôi. Đúng hay sai? Đúng. Không có thần linh nào cãi được điều này đâu nghe. Đó là một chân lý từ Đức Phật dạy mà. Tôi nhìn được này buồn, này vui, này ưu tư phiền muộn, thì buồn, vui, ưu tư, phiền muộn, bất an, sầu thảm, nó là đối tượng đang bị nhìn. Đối tượng thì nó đến, nó đi. Ví dụ như tôi nhìn các thiền sinh ở đây có 100, 200, các vị là chi? Đối tượng đang bị tôi quan sát, các vị đến rồi đi. Nhưng mà cái con người này thì ngồi đây và không đi đâu cả. Từ điều này quy ngược về cái điều mình đang nói là niệm thân hành nó cho phép chúng ta làm cho năng lực chánh niệm càng ngày càng đầy, càng dày. Để có khả năng nhìn được đây là buồn của tôi mà không phải tôi buồn, giận của tôi mà không phải tôi giận, căm ghét của tôi mà không phải tôi căm ghét. Khi làm điều này, chuyện gì xảy ra? Điều thứ nhất, cái cảm thọ của các vị dù cho nó cuồn cuộn lên như sóng thần, thế nhưng mà khi các vị nhìn được nó thì nó tự tách ra khỏi các vị. Nó liền mất dấu dần, lặng dần, biến mất và hư vô. Điều thứ hai, khi nhìn được nó thì ta nghiễm nhiên nhận ra điều rằng là ta xưa giờ không phải là buồn, là giận, là ghét, là thương, mà ta là cái con người đang quan sát nỗi niềm đó đang sinh, đang diệt. Ta và nó không dính gì nhau. Nó có sự cách biệt rất rõ ràng. Thế cho nên thưa các vị, nếu không đi từ niệm thân hành của thiền niệm xứ đi vô, thì đừng mơ ước tới chuyện là có thể nhận diện được những buồn vui đang sinh đang diệt. Đừng mơ ước tới chuyện là có một đời sống an lạc giữa nhân gian, có một đời sống đầy ngạo nghệ thách thức với mọi buồn vui đâu nghe. Các vị tu thì cứ tu, 30 năm tu thì cứ 30 năm tu. Thế nhưng buồn vui hờn giận đến, các vị vẫn nhận chìm mình trong buồn vui hờn giận. Các vị vẫn bất hạnh như thường. Bất hạnh không xảy ra năm dài của tháng ngày tu. Bất hạnh cùng không bất hạnh
an lạc cũng không. An lạc nó chỉ xảy ra với người quyết lòng đi vào con đường thực tập từ niệm thân hành đi vô, thì các vị thành đạt được điều này. Điều thứ ba của lợi ích niệm thân hành là chi? Thưa đại chúng rằng cái nỗi niềm của người già nào cũng lâm vô tình trạng khó khăn, đó là lòng trống vắng, không có việc làm. Họ thống kê rằng với người già trên đất nước Hoa Kỳ chết trước 10 tuổi theo với chu kỳ thọ mạng, tại buồn quá, trống trải quá, cô đơn quá cho nên chết trước. Sống làm gì? Đếm từng ngày đi qua, đợi cho cái già nó đến lấy mạng mình, nó chết. Rất nhiều tên Mỹ đành rằng nó khùng, nó tự sát. Thế nhưng mà điều này cũng đúng, tại vì nó thấy đời sống nó đã hưởng thụ nhân gian này 50 năm rồi. Bây giờ sống kéo dài thế để làm gì? Để lê lết tấm thân già nó đâu muốn. Cho nên nó chấm dứt thọ mạng. Cũng như vậy nghe. Người nào đi vào pháp hành trì niệm thân hành thì đời sống mà càng già, niềm vui nó càng tràn ngậpในtâm thức. Không trống trải, không cô đơn. Tại sao? Tại vì ngồi bình tĩnh an nhiên không làm chi cả, nhưng mà đang thưởng thức thân tâm này. Cái niềm hỷ lạc của công phu tu không có thứ chi trên trần đời này nó có thể bằng được đâu nghe. Hội họp bạn bè. Hồi xưa thì cái chương trình karaoke nó cũng hút người ta lắm. Thế nhưng mà càng già rồi mình đâu có hát ca được. Cho nên rủ nhau, chị hai, chị ba ơi, tôi có một người để giờ thêm 3 người nó đủ bộ đó. Thay nhập tứ thiền thôi, giờ nhập tứ sắc cho nó gần. Thưa các vị, dường như người già nào họ cũng cô đơn cả. Nếu chịu nổi cái sự cô đơn thì thưa đại chúng rằng người ta vận dụng thì giờ để giết thì giờ của tuổi già bằng cách là coi phim, đọc báo, coi tivi, họp bạn bè, dẫn nhau đi ăn đi uống. Chấm hết. Ngoài những điều đó, những người có con cháu thì mơ ước rằng ngày Chủ nhật nó dẫn nhau về một đám đó để làm cho vui cửa vui nhà. Sau đó nó ra đi nó vứt lại một đống chén đó cho bà mẹ già đó mà rửa, làm dâu ngược lại nó. Nhưng mà có vậy nó còn có chút hương vị để sống, bằng không thì buồn chết. Trong khi đó các vị mà đi vào pháp hành trì rồi thì cái chuyện này không xảy ra đâu nghe. Các vị tự thấy cái niềm vui rất lớn nơi đời sống người già. Các vị tĩnh tại, an lạc, đọc trang kinh cũng vui, tọa thiền cũng vui, uống cốc trà cũng vui, nhìn trời cũng vui. Và nếu người già nào đã có sự chuẩn bị như thế này, thưa các vị, không trống trải, không cô đơn. Càng già, càng tịch lặng, càng hỷ lạc. Không có chuyện lăng xăng, không có chuyện ngược xuôi, không có chuyện cần ai để lấp trống nỗi niềm cô đơn của mình hết. Người Phật tử thì thưa các vị, có thể họ cần những cái nhu cầu họp bạn họp bè, nhưng với người tu, các vị biết rằng những vị thiền sư càng về già càng cô độc là như vậy nghe. Cô độc nhưng mà không cô đơn, không cô liêu. Cô độc là gì? Sống với trạng thái của người tu tập trú trong thiền diệt, chứ không phải là cô độc là cái nỗi niềm buồn khổ cô đơn. Nếu không có sự tu tập chắc chắn rằng càng già chúng ta càng sợ ngày tháng kéo dài. Cái trường hợp này các vị nhìn những người già thiếu pháp hành trì, không có bạn đồng tu, không có những cái sinh hoạt gọi là sinh hoạt xã hội á, họ chết trước tuổi già tới 10 tuổi. Cái tội nghiệp nhất là như vậy. Điều tệ hại hơn cũng có thể xảy ra. Tuổi già thưa các vị, cái sự lo toan về những ngày tháng tới họ rất sợ. Tại vì nó gần kề quá rồi cho nên không dám nghĩ. Họ chỉ có làm một việc là lôi ký ức của quá khứ về. Để làm chi? Để cho nó đầy tâm thức, để gặm nhấm lại. Giống như ngày xưa ta là bò ăn cỏ, ta nuốt từng lọn vô, rồi tới lúc già ta ở ra ta nhơi lại. Nếu ta nhơi cái điều này do chính ta để thưởng thức, cái nỗi niềm của ta thì còn chấp nhận được. Tại vì anh làm khổ anh thôi, kệ, đáng cái tội. Thế nhưng mà mình làm khổ người nghe, mình đè đầu của cái người bên cạnh đó, đai nghiến họ. Đây là một cái nỗi niềm rất tự nhiên của đời sống tuổi già. Và điều này nó có thể xảy ra rất dễ.
Do vậy cho nên khi tuổi già đến người ta không có pháp hành trì. Điều thứ nhất là người ta cô đơn rất tội nghiệp. Điều thứ hai quay quắt với nỗi niềm. Điều thứ ba hành hạ người xung quanh. Điều này nó là một lẽ thường trong đời sống nhân gian thôi. Trong khi đó, nếu mà vị chánh pháp hành trì chỉ cần một pháp, đó là cái vị niệm thân hành thôi, thì có rảnh lúc nào không? Không. Tôi nhắm mắt, tôi mở mắt, tôi đi, tôi đứng, tôi ngồi, tôi nằm, tôi nói, tôi cười chi. Trọn vẹn thì giờ của tôi là đang làm một việc, đó là cái năng lực tâm tôi đang chiếu sáng toàn thân tôi. Và cái người như thế này, thưa các vị, chắc chắn rằng sống thì an vui, chết thì an vui. Không có chuyện quằn quại trước khổ đau, không có chuyện lo âu phiền muộn. Ngay bây giờ, ngay nơi đây, họ làm cái công việc này rồi thì tất cả những cái món vụn vặt của đời sống bình thường, như của, như cải, như tiền, như bạc, như người thân, như những tình cảm dắt dai của nhân thế, nó buông xuống một cách tự nhiên nha. Không bận tâm đâu mà lo lắng cái chuyện hoàng xiên. Không có thì giờ đâu để làm cái chuyện là chất chứa nỗi buồn niềm vui để sầu nhân thế. Càng không có một chút rảnh rang nào để có thể họp bạn họp bè cho nó đỡ trống trải cô đơn. Thì giờ còn không có để cho tôi sống, thì giờ đâu mà làm ba cái chuyện vớ vẩn. Thế cho nên một pháp niệm thân hành. Nghìn xưa các bậc đệ tử thông tuệ Như Lai đi vào pháp hành trì này chứng thánh quả A-la-hán. Các vị thiền sư cận đại đi vào pháp hành này để có được con đường dắt dẫn cho chúng ta đi vào sự tu tập. Một pháp hành trì này, nếu các Phật tử, tất cả những thiền sinh có mặt, nếm được chút hương vị và đi vào sự thực tập này, thưa các vị, tự nhiên các vị có thể đứng đi ngồi nằm trong tu viện này, bước nào cũng thiền hành, bước nào cũng trú trong thiền định cả. Các vị rời thiền viện, rời tu viện về phố thị, trên xe các vị cũng đang làm một việc, thay đổi pháp hành trì. Một là nhìn hơi thở vào ra, hai là các vị chú ý đến toàn vẹn con người của các vị đang lái xe đi. Thế thì có thời gian nào trở ngại công phu tu đâu. Càng không có một phút giây nào trống vắng để cho tâm thức các vị ngược xuôi. Cái chuyện buồn giận ghét thương người dường như những chuyện vớ vẩn, không có dính chi với các vị cả. Và trong tương lai trải dài trên con đường ta đi cho tới chết, không có cái bất trắc nào có quyền xảy ra nhận chìm thân tâm ta trong cái chuyện buồn vui hận giận. Và sống một đời sống như thế này, thưa các vị, thì rõ ràng rằng là người đó cực thông minh. Nói thế thì mất lòng nhau nghe. Tại vì sống ngược thế này là không thông minh. Không thông minh, cái từ nó diễn dịch ra nhiều ý lắm. Nhưng mà thưa các vị, không đủ thông tuệ thì mình phí mất một đời mình trong cái chuyện là cả một đời mình buồn, mình giận, mình ghét, mình thương, bất an, sầu muộn nghe. Các vị hình dung rằng một ngày người ta tràn ngập niềm vui, còn mình một năm kiếm chút niềm vui chút xíu thì kiếm không ra. Thế thì ai lợi? Thiệt thòi cho chính bản thân ta nghe. Điều cuối cùng của niệm thân hành dễ xảy ra vô cùng là một trạng thái tâm thức bình an như vậy, tĩnh lặng như vậy. Các vị sống bất cứ nơi đâu, các vị chỉ là cái món quà tặng bình an đến cho mọi người, không hề có một bất hạnh nào tặng cho người xung quanh. Cách hành xử của ta, nói năng của ta, suy nghĩ của ta, không hề có án pháp nào sinh khởi trong tâm thức. Bao quanh con người đó là một vùng năng lượng yên bình, tĩnh lạc, đầy hỷ lạc của sự tu tập. Không cần nói năng chi, không cần dạy dỗ ai. Thế nhưng mà sự có mặt của con người có tu như vậy trong gia đình làm thành cái chi? Quà tặng cho niềm vui hỷ lạc người thân ta, con em ta, cháu chắc ta, bằng hữu ta và chồng hay vợ của ta. Nên nhớ một điều rằng mấy đứa em cháu sinh ra trên đất nước Hoa Kỳ này nó thông minh lắm nghe. Nó không có học ông nội ngoại nó dạy. Con các chúng ta nó cũng không cần học ta đâu. Nó nhìn cái cách cư xử ta nó học hết. Điều này đó là một loại truyền thống rất tự nhiên nghe. Các vị hình dung rằng con của các vị con gái nó lớn lên nó học để làm một người con gái từ ai vậy?
từ mẹ. Con trai ta, nó học từ ai? Từ ta. Có một ông bố cục cằn thô lỗ thì không trách được là sẽ sinh ra một cậu con trai y như ta. Có một đứa con gái nó lanh chanh thế nào thì thưa các vị hãy nhìn mẹ nó là biết ngay. Ông bà ta hồi xưa mình mới nói chuyện chơi với thầy, nói cái từ coi mắt á, thầy đừng có nghĩ rằng là dẫn mấy cậu con trai tới con gái người ta đâu. Không, coi bầm mẹ vợ đó. Bà mẹ vợ ra làm sao thì con bà ra làm vậy. Cũng như vậy nghe. Thế cho nên thưa các vị rằng là nếu ta có tu tập thực sự rồi, cái niềm bình an tịnh lạc của ta tự nhiên nó lây lan đến người. Đó là món quà tặng. Xin thưa lại điều rằng là đời sống con người ta giữa nhân gian này, muốn hay không muốn chi, các vị đều là món quà tặng từ Thượng Đế có mặt nơi đây. Cái sự có mặt của ta là món quà tặng rất lớn nha. Thế rồi các vị sống một đời, sống 50 năm, 70 năm, các vị là món quà tặng lại nhân gian, tặng lại cho thế hệ con em của các vị. Tâm của ta, cách cư xử của ta, nói năng của ta, nó là một món quà tặng. Tùy vào mức độ tu ra làm sao thì món quà tặng nó lớn ra làm vậy. Ví dụ như một bậc thầy chúng ta vô cùng cung kính, tặng lại món quà cho các vị là dòng chảy của chư Tăng Ni. Thì các vị thấy nếu không có năng lực tu, không có đủ trí tuệ thì không làm thành dòng tu thế này để làm quà tặng cho chúng ta. Trong phạm vi hẹp của gia đình, chính các vị là món quà tặng cho con em các vị, người thân các vị, bằng hữu các vị. Và nếu đời sống của ta nó đầy khốn khổ, tâm thức ta đầy ác pháp, tặng cái gì? Anh không có tiền, anh nói anh tặng tiền ta vô lý nghe. Anh không có tình thương, anh nói tặng tình thương người ta, cái điều này lừa dối. Tâm anh không có mở rộng, tâm anh không vị tha, tâm anh không thương người, anh nói là tôi tặng anh món quà, đó là hãy thương yêu đi. Nói theo ngôn ngữ nhân gian là nói láo vừa vừa, chứ nói láo hơi nhiều rồi đó. Đúng như vậy nghe. Do vậy cho nên thưa đại chúng rằng là khi các vị có được pháp hành trì niệm thân hành thôi, không cần dạy, các cháu nó thông minh lắm, nó nhìn các vị thôi, nó học được rồi. Cái món quà cuối cùng đời sống giữa nhân gian này, anh sống ra làm sao thì quà tặng anh lại cho nhân gian ra làm vậy. Thế nhưng quà tặng này nó không đơn thuần là món quà hiến dâng cho người, mà nó còn là món quà tặng cho chính anh. Đời sống nhân gian nó không dài lắm đâu. Đừng có hờ hững trôi qua một kiếp nghe. Cuối cùng rồi chúng ta đều ra đi. Và cái món quà theo ta trong ngàn vạn kiếp tử sinh không phải là cái chi xa lạ, mà nó chính là đời sống các vị có tu tập ngay bây giờ. Và tu tập đó là các vị làm thành cái năng lượng rất lành từ công phu tu tập thiền chánh niệm, từ công phu tu tập niệm thân hành đi vô để làm chuyển hóa mọi ác pháp để tâm thức các vị. Thì món quà này các vị trả hình hài về cho các buổi phụ du thì các vị có mặt lại giữa nhân gian này nếu các vị thích. Lúc bây giờ được quyền lựa chọn, có thể sinh ra làm ông hoàng bà chúa, có thể sinh ra liền về tới đích là chi. Người ta vất vả một đời tìm cái ăn cái mặc, còn ta về đến đích nghĩa là ta dư dả điều này, sống trên cái điều kiện giàu sang nhung lụa. Vừa sinh ra bằng cái định hướng của tâm tu tập thì ta gặp được chánh pháp Như Lai, đi vào con đường hành trì. Chán không muốn sinh lại nhân gian làm gì trong bả thì sinh ở thiên giới. Chán sinh ở thiên giới, đi về đâu? An trú niết bàn tịch tỉnh. Thế cho nên một pháp hành trì niệm thân hành, điều đầu tiên đó là liên kết được hơi thở này làm thành cái sự hoàn thiện cho các vị đi thiền hành, làm thành hoàn thiện được cho một khóa tu nếu các vị ứng dụng hành trì, làm thành tựu được cái công trình tu một đời người. Và nó là món quà mà các vị có thể duy trì để tặng lại cho chính mình và tặng lại cho người thân nếu các vị muốn. Còn không thì ô hô, ném xác vào vô thường, đi như bao nhiêu con người đến và đi trong thoáng chốc. Cho nên cuối cùng thưa đại chúng rằng là nhân ngày đầu của khóa tu, mình không muốn giữ các vị nhiều tại vì thấy 12 giờ rồi. Cho nên xin tặng nhau câu cuối là đời sống không dài, đừng hững hờ để qua ngày nhé. Hãy sống chí tình, hãy thương mình cho đủ. Hãy làm một việc đó là luôn dội ánh sáng về
Quan sát thân là đang trú trong thiền tập niệm thân hành đó.